Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tánh Không và Con Đường Trung Đạo. Tập 10. Con đường tứ kiếm chứng. Trong tập trước, Dalai Lama đã nói về hình tướng Văn Thù Sư Lợi như biểu trưng của trí tuệ trong Phật Pháp, nhấn mạnh rằng trí tuệ không để hơn thua, mà để đoạn trừ vô minh. Trong buổi giảng dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng, Dalai Lama khép lại các chủ đề triết học sâu xa bằng một thông điệp rất rõ ràng. Phật Pháp không được xây dựng để con người tin theo một cách thụ động, mà để hiểu, kiểm chứng và chuyển hóa. Ngài nhấn mạnh rằng, nếu việc học chỉ dừng ở chấp nhận giáo lý vì tôn kính hay truyền thống, thì Phật Pháp sẽ mất đi giá trị cốt lõi của nó. Đức Phật chưa từng yêu cầu con người tin Ngài chỉ vì Ngài là bậc giác ngộ. Trái lại, Ngài khuyến khích người học phải tự mình khảo sát, giống như thứ vàng bằng cách nung, cất và mài. Dalai Lama cho rằng chính tinh thần này khiến Phật Pháp khác biệt với niềm tin giáo điệu. Mỗi giáo lý, dù sâu xa đến đâu, đều phải được đặt dưới ánh sáng của lý trí. Nếu không thể đứng vững trước phân tích, giáo lý đó cần được hiểu lại hoặc buông bỏ. Ngài nhấn mạnh rằng mục đích tối hậu của con đường tu tập không phải là tích lũy kiến thức, mà là giải thoát khỏi khổ đau. Việc hiểu duyên khởi, tánh không hay trung đạo không nhằm thỏa mãn trí năng, mà để làm suy yếu vô minh, nguyên nhân sâu xa của luân hồi. Theo Dalai Lama, khi con người bắt đầu thấy rằng mọi pháp không có tự tánh nhưng vẫn vận hành theo duyên, cách nhìn về đời sống sẽ thay đổi. Thay vì bám chặt vào quan điểm cố định, họ trở nên linh hoạt hơn trước biến động. Khi không còn xem cái tôi là trung tâm bất biến, nhiều xung đột tự nhiên lắng xuống. Ngài cũng nhắc lại rằng Phật Pháp không phủ nhận thế giới hiện tượng. Con đường trung đạo không tách rời đời sống, cũng không dẫn con người rút lui khỏi trách nhiệm. Trái lại, khi thấy rõ nhân quả và sự tương thuộc, trách nhiệm cá nhân trở nên rõ ràng hơn. Dalai Lama cho rằng hiểu đúng giáo pháp giúp con người sống tỉnh thức giữa đời sống thường nhật. Những khó khăn không còn được xem là điều bất công tuyệt đối, mà là kết quả của nhiều điều kiện đan xen. Từ đó, thay vì phản ứng bằng giận dữ hay tuyệt vọng, con người có khả năng đáp lại bằng trí tuệ. Ngài cũng cảnh báo rằng nếu chỉ học Phật Pháp như một hệ thống khái niệm, mà không áp dụng vào việc quan sát chính tâm mình, thì con đường tu tập sẽ trở nên khô cứng. Hiểu biết phải đi kèm với sự thực hành liên tục, nơi mọi cảm xúc và phản ứng đều trở thành đối tượng quán chiếu. Dalai Lama nhấn mạnh rằng giải thoát không phải là điều gì xảy ra từ bên ngoài. Nó đến từ sự thay đổi cách nhìn. Khi vô minh dần bị làm sáng tỏ, khổ đau tự nhiên mất cho đứng. Không cần tìm kiếm một thực tại khác, chỉ cần thấy đúng thực tại này. Ngài cũng nhắc lại rằng trí tuệ và từ bi không thể tách rời. Hiểu để giải thoát không phải là rời xa con người, mà là sống giữa con người với cái nhìn rộng mở hơn. Khi thấy rằng tất cả đều bị chi phối bởi duyên, sự phán xét nhường chỗ cho thấu hiểu. Dalai Lama kết luận rằng Phật Pháp là một con đường mở. Nó không đóng lại bằng niềm tin cố định, mà luôn mời gọi sự khảo sát sâu hơn. Người học không cản trở thành Phật tử theo hình thức, mà cản trở thành người biết suy xét, biết quán chiếu và biết chuyển hóa. Tập cuối của series này không nhằm đưa ra một kết luận khép kín, mà để nhắc lại tinh thần xuyên suốt của toàn bộ hành trình. Phật Pháp không yêu cầu con người tin, mà mời gọi con người thấy. Khi cái thấy thay đổi, con đường trung đạo không còn là khái niệm triết học, mà trở thành cách sống tỉnh thức giữa đời thường. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.